Mình trên tay mẫu keycap MOA Pixel các bạn nhé. Họa tiết in rất là nét. Keycap có dạng profile là MOA, các hàng có độ cao bằng nhau. Keycap thì in rất nét và in cả những mặt viền xung quanh của keycap. Bộ keycap này thì anh em có thể chơi được rất nhiều layout, ví dụ cho full size có phím 5 pad này, có ship ngắn để chơi 75 65, chơi được cả TKL và full size. Rất nhiều những họa tiết khác nhau. Mình sẽ đi cận cảnh từng nút một để anh em xem các họa tiết được in trên ký tự. Anh em có thể bấm vào hàng bên dưới để mua hàng nhé. Cảm ơn anh em.